Mình là Hùng đây. Và hôm nay Hùng sẽ chiến game PUBG cùng các bạn nha. Bây giờ thì Hùng đang chiến PUBG và các bạn hãy cùng chờ đón xem Hùng sẽ giết được bao nhiêu skill nha. Trên mình đang loading thì như là rất là nhanh. Thì các bạn hãy ráng xem là các bạn hãy ráng coi xem là Hùng này sẽ giết được bao nhiêu skill. Rồi. Ok. Ok, và khi mà mình nhận á thì mình được nhận một cái hình màu và một cái hình đỏ. Và ở đây thì chúng ta sẽ được quay nữa. Nhưng mà mình nghĩ là cái lucky này thì mình chưa có quay được. Và bây giờ mình sẽ set up luôn. Là bây giờ mình có là mình sẽ chơi đấu là xếp hạng nha, góc nhìn thứ 3. Và bây giờ thì mình sẽ chính thức bắt đầu, mình sẽ chơi solo cùng cho các bạn nghe nha. Do là mạng hơi yếu cho nên các bạn hãy đợi hơn đâu một chút. Tại vì mạng mình thì nó bị 999 nữa rồi, cho nên là các bạn đợi thì lỡ họ thấy nó hơi lâu đó, nhưng mà giàu á thì các bạn cố gắng xem hết video này nha, bởi vì video của mình còn rất là dài dòng và mệt mỏi, cho nên là vẫn còn rất là nhiều video. Nhưng mà do là hôm nay mình chưa up video lên được, tại vì mấy ngày hôm nay mình rất là bận luôn. Form up on me. Mấy ngày hôm nay thì mình khá là bận nên mình không up video cho các bạn được. Hôm nay thì mình mới có dịp được up video cho các bạn, nhưng mà cái máy của mình thì nó bị thường, cái dễ đen. Các bạn đợi mình xíu. Rồi ok, các bạn đợi mình xíu. Rồi. Ok, và bây giờ mình đã ở trên máy bay rồi. Và cái điểm này là mình đó là quên rồi. Nên mình sẽ làm cái chỗ là kia đi. Mình sẽ nhảy ra cái đường đó. Máy bay của mình đang đi qua. Và mình sẽ nhảy điểm Bochiki, bởi vì mình rất là khôn. Và mình sẽ nhảy điểm đất xa nha. Thì PUBG thì mình thấy chơi khá là FIFA là các phần nhảy này. Mất gì nữa nhảy rất là nhanh. Cái này chắc phải điều khiển được. Mình sẽ đáp xe. Mình sẽ chạy đây. Rồi. Tại vì lúc trước là mình hay chơi mấy cái này thì mình là toàn gà lắm. Thì mình chơi cái này rất là gà. Nhưng mà hôm nay thì mình quay clip cho các bạn, nên là mình sẽ chiều ý các bạn nha. Rồi mình đang đi đây. Vậy lên nào. Và mình sẽ đi đến một trong những căn nhà đó để mình kiếm súng á. Mình không kiếm súng rồi cái không thì chắc là ăn hành rồi. Rồi đi thôi, phải sang lên nha em. Thế nào sang lên. Kim Stan. Sang lên nào, Stan. Ok. Tại sao khi mình đã ấy về bộ gì nữa nhỉ? Cái góc nhìn đó thì mình chỉnh thì nó hơi khó một chút, cho nên các bạn không cảm nha. Mình đã có súng rồi nè. Mini M4. Không sai rồi, nó là cái súng.
Mình bắn nó xong rồi bây giờ mình sẽ lướt đồ của nó nha. Mình sẽ lấy máu, mình hồi máu cái bị nó bắn mình đau quá. Mình sẽ hồi 200 máu nữa, nhưng mà chắc là không đâu. Mình hồi có chút xíu máu rồi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình nhé. Trong này có gì đây? Một cái ba lô. Lại là một hộp cứu thương nữa. Mình lại có một hộp cứu thương nữa rồi. Mình lại kiếm được một cái chảo rán. Và cái này là tập đập bể đầu con nào á. Cái chảo này thì nó không dùng là nó che mình á. Rồi bạn mình không có mình bị bắn chắc không phải bị đau. Mình sẽ lấy rồi, mình sẽ bỏ là phải mm14. Ok. Mình đã giết được một thằng rồi. Giờ mình nghĩ mình phải đi kiếm thêm. Bởi vì không thể nào mình ở một cái chỗ như thế này. Wow, và mình đã thấy đồng bo rồi đấy. Đứa nó không biết. Chứ bạn cùng đi với mình nha. Mình rất là thích chơi luôn. Hiện nay là do có việc quản lý đó nên mình sẽ làm luôn. Nhỏ bé một chút cho nên là mình dùng khá là khó. Bởi vì lúc trước mình chơi mình bị thua là do mình bị ăn bo. Mình đang chỉnh cái đồ họa đó là HD. Đây cái phần setting này. Mình đang bật mất rồi. Đây thì mình đang bật cái gì này. Nếu mình chơi được thì anime cũng nếu mình chơi được thì tới HD thôi chứ chưa lên là HD rồi. Núi cao quá. Đỉnh núi rất là cao và mình không thể lên được. Mình dùng cái bờ xe kéo. Bây giờ mình đang đi thì có lẽ là mình đi con lố. Thì cái hướng mình định đi ở đây nhưng mà mình lại đi lên núi. Thật sự mình đi rất là ngược đời.
sao cách thì mình cảm thấy là to thì chưa có tính tới thì mình cảm thấy là này bị thu hẹp rồi. Thì mình nghĩ cái cơ hội top 1 của mình thì khá là khó, bởi vì mình chơi solo một mình ít khi mình được top 1 đến top 50 mấy rồi nữa, chứ mình ít khi mình được top 1. Tại vì được cái không bỏ cái cây cờ nha, cái bộ này. Ok, rồi mình nâng tắt lên. Ok. Mình hết cái gì rồi? Tôi chạy tiếp đây. Ủa, để xuống đó. Lượng này. Rồi. Vé đấy thì trong BU thì nó khá là mạnh nên để dùng thuốc giảm đau đó. Đứng ngay đó mình thấy cái điều này thì mình hơi đứng lên phát một con bắn nó chết luôn. Tao lấy nè, lấy luôn. Anh có giày này, có quần ngắn này, áo không ta? Áo sơ mi, mũ lông này, có xương còn AKM nữa, ống nhầm 8x này, sẽ lấy hết. Nó có mũ cấp 2. Rồi xong rồi, bây giờ mình sẽ đi làm cái mình lấy cái này cái mình xài cái băng gạc đó. Mình đi thôi. Giỡn tên này cái dễ. 42 rồi, còn 42, còn 41 nữa, còn 41 thằng nữa thì mình mới bắn thắng. Nhưng mà mình nghĩ cái cơ hội đó thì như là rất là khó này.
cứu đây. Bao lâu thì mình có này á, tôi sẽ bỏ vứt đi. Bây giờ chúng ta cần thử thách tiếp theo. La la. Wow. Còn 39 thằng nữa. Còn 38 người nữa thôi mình sẽ thắng. Nhưng mà mình nghĩ cái cơ hội này hơi bị khó. Chạy. You better run. Run. Mình sẽ cầm một khẩu BS nha, bắn lầu xỏ luôn á. Mình sẽ đi lại cái chỗ này stút tan gì đó. Rõ ràng review nhé. Mình sẽ nhập số này. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chạy. Sẽ chạy đến cái chỗ suốt đi. Rồi quay này. Ba con hết nhức đầu rồi nè ba. Hết rồi. Ba coi con bớt nóng chưa bà? Con thấy con bớt rồi. Wow. Hả? Đang ghi hình. Quay cho các fan hâm mộ của em xem. Ủa mà anh hai ơi, cái outro của em nó còn cái icon đó, mình đăng lên có sao không? Cái tên luôn á, nó còn cái chữ outro maker. Nhưng mà em xóa không được. Rồi. Chưa. Ok, giờ mình sẽ rồi mình sẽ rồi một cái lần đó này.
đứng ở top 29 là mình khá là được. Ok, và cảm ơn các bạn đã xem.